Các bạn thân mến, có bao giờ bạn tự hỏi vì sao Bồ Tát Địa Tạng nguyện đi vào tận địa ngục mà vẫn an nhiên, mà vẫn từ bi, mà vẫn gọi đó là con đường giải thoát? Bởi vì trong hạnh nguyện của Ngài có hai chữ sâu thẳm mà ít ai hiểu trọn: tự độ, độ tha. Hiểu được hai chữ ấy, bạn sẽ hiểu thế nào là cứu mình giữa khổ đau và cứu người giữa cuộc đời. Nếu bạn đang lạc trong những biến động, nếu bạn muốn tìm lại bình an thật sự từ bên trong, thì bài pháp hôm nay chính là dành cho bạn. Giờ đây, xin mời đại chúng cùng bước vào phần đầu tiên của bài pháp. Phần 1. Làm sao để hiểu sâu nghĩa tự độ, độ tha trong hạnh nguyện Địa Tạng. Đại chúng thân mến, khi quý vị đang lắng nghe lời pháp này, xin hãy tạm gác lại những náo động trong tâm. Hít vào một hơi thật sâu, thở ra nhẹ nhàng, để lòng tĩnh lại. Ngay trong khoảnh khắc tĩnh lặng ấy, chúng ta đang bước vào cánh cửa của hiểu biết. Và nếu quý vị cảm thấy bài pháp này chạm vào trái tim mình, xin mời nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng nhau tiếp nối dòng tuệ giác, gieo duyên lành và cùng bước trên con đường tỉnh thức. Hôm nay, chúng ta cùng nhau bàn về một đề tài tưởng chừng đơn giản nhưng thâm sâu vô tận: tự độ, độ tha trong hạnh nguyện của Bồ Tát Địa Tạng. Hai chữ ấy, nếu hiểu hời hợt, chỉ là một khái niệm, nhưng nếu hiểu thấu, chính là chìa khóa mở ra con đường giải thoát cho muôn loài. Bởi vì trong đó chứa đựng trọn vẹn tinh thần của đạo Phật, tu không chỉ cho riêng mình mà còn cho tất cả. Tự độ là gì? Là quay lại soi sáng chính mình, thấy rõ những gốc rễ tham, sân, si vẫn còn ẩn sâu trong tâm. Khi một người chưa tự độ thì mọi lời nói, hành động, dù có vẻ thiện lành, cũng vẫn còn vướng mắc vào ngã chất. Tự độ là hành trình can đảm nhất, vì nó đòi hỏi ta phải đối diện với chính mình, với những phần tối mà bấy lâu ta né tránh. Không ai có thể cứu ta khỏi những khổ đau ấy ngoài chính ta. Độ tha là gì? Là khi tâm đã an, trí đã sáng, lòng từ khởi lên một cách tự nhiên, ta giang tay ra dìu người khác cùng bước trên đường giác ngộ. Nhưng độ tha không thể có nếu không khởi đầu từ tự độ. Nếu tâm còn vọng động, ta khó có thể truyền được an tịnh. Nếu lòng còn tham danh lợi, ta khó có thể thực hành từ bi chân thật. Vì vậy, tự độ và độ tha là hai mặt của cùng một hạnh nguyện, không thể tách rời. Bồ Tát Địa Tạng là hiện thân tuyệt đối của sự dung hợp ấy. Ngài phát đại nguyện: địa ngục vị không, thệ bất thành Phật. Nghe qua tưởng chỉ nói đến độ tha, nhưng kỳ thực chính đó là đỉnh cao của tự độ. Vì chỉ khi nào lòng đã hoàn toàn vô ngã, tâm đồng với tâm Phật, thì mới có thể phát khởi được nguyện rộng lớn đến như vậy. Khi Địa Tạng Bồ Tát phát nguyện cứu độ hết thảy chúng sinh, ngay giây phút ấy Ngài đã tự độ, vì trong tâm Ngài không còn cái ta riêng biệt. Chúng ta thường nói, muốn giúp người, phải giúp mình trước. Đó là bước đầu của tự độ. Nhưng nếu dừng lại ở đó, ta mới chỉ đi được nửa chặng đường. Khi trí tuệ bừng sáng, ta thấy ranh giới giữa ta và người chỉ là ảo ảnh. Khi ta cứu người, chính là đang cứu mình. Khi ta tự độ, chính là đang độ tha. Trong cái thấy của Bồ Tát, không có ta và người, không có trên và dưới, chỉ có một dòng tâm từ vô tận chảy khắp pháp giới. Cuộc đời này giống như một đại địa rộng lớn, mà mỗi chúng sinh chỉ là một hạt bụi nhỏ. Khi hạt bụi nhận ra bản thể của mình là đất mẹ, nó không còn sợ tan biến. Cũng vậy, khi ta nhận ra bản thể của mình vốn đồng một thể với tất cả, ta không còn sợ hãi, không còn oán hờn, không còn khổ đau. Khi ấy, tự độ chính là độ tha, và độ tha chính là tự độ. Người đời thường tìm an vui bằng cách tránh khổ, nhưng Bồ Tát Địa Tạng lại đi ngược dòng đời, vào tận chốn khổ đau nhất để đem ánh sáng đến đó. Vì Ngài biết, chỉ trong khổ đau, từ bi mới nở hoa. Tự độ không phải là rời bỏ thế gian, mà là đứng vững giữa thế gian, để soi sáng thế gian. Độ tha không nhất thiết phải là những hành động lớn lao, mà là mỗi ngày biết lắng nghe một người, nói một lời lành, làm một việc thiện, một nụ cười từ bi, một lời nói nhẹ nhàng, một hành động giúp người cũng là độ tha. Nếu mỗi ngày, đại chúng chịu dừng lại đôi chút để nhìn vào tâm mình, làm lắng những cơn sóng vọng tưởng, thì ngay khi ấy, tự độ đã khởi. Và nếu trong tâm ấy, quý vị khởi lên một niệm thương yêu, muốn đem niềm an vui đến cho người khác, thì ngay khi ấy, độ tha cũng hiện diện. Tự độ và độ tha không ở đâu xa, không nằm trong sách vở, mà nằm trong từng hơi thở, từng bước đi, từng ánh nhìn của chúng ta. Bồ Tát Địa Tạng không chỉ là hình tượng trên bàn thờ,
mà là năng lượng từ bi và kiên trì bất tận trong mỗi người. Khi ta chịu lắng nghe tiếng khổ của người khác, đó là Bồ Tát trong ta đang sống dậy. Khi ta biết tha thứ cho ai đó, đó là Bồ Tát đang mỉm cười. Khi ta buông xuống được một niệm sân, một ý niệm hơn thua, đó là Bồ Tát đang bước trong tim ta. Đại chúng thân mến, nếu lúc này tâm quý vị thấy nhẹ, thấy bình an, thấy có một làn sáng nhỏ nơi lòng mình, xin hãy giữ lấy giây phút ấy, vì đó là hạt mầm của tự độ và độ tha đang nảy nở. Và nếu quý vị muốn cùng tôi đi tiếp con đường này, cùng học, cùng chiêm nghiệm sâu hơn hạnh nguyện của Bồ Tát Địa Tạng, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên. Mỗi bài pháp tới sẽ là một bước đi mới, đưa ta gần hơn với chân lý, với sự an nhiên và với lòng từ vô lượng mà Địa Tạng Bồ Tát đã soi sáng cho nhân gian từ vô lượng kiếp. Phần 2. Tự độ, ngọn lửa trí tuệ khởi từ chính nội tâm. Đại chúng thân mến, khi nói đến tự độ, nhiều người lầm tưởng rằng đó là hành trình cô đơn, khép mình trong thiền thất hay rừng sâu núi thẳm. Nhưng thật ra, tự độ không nằm ở chỗ ta ẩn mình khỏi thế gian, mà nằm ở khả năng làm chủ chính tâm mình giữa dòng đời đầy biến động. Có người ngồi giữa chợ mà vẫn thanh tịnh như thiền đường, lại có kẻ ở giữa chùa mà tâm vẫn rối ren như báo tố, bởi vì đạo không nằm ở hình thức mà ở tâm giác ngộ. Tự độ nghĩa là quay lại soi sáng chính mình. Bồ Tát Địa Tạng từng nói, nếu tự tâm không tịnh thì dù ngồi giữa Phật cũng vẫn là phàm phu. Cho nên, con đường tự độ không bắt đầu từ nơi nào khác ngoài nội tâm của chính ta. Khi ta có thể nhìn thẳng vào vọng niệm, vào những lần khổ đau, ta mới thật sự bắt đầu hành trình giải thoát. Nhiều người hỏi, thưa Thầy, con tụng kinh mỗi ngày, sao vẫn khổ? Con lễ Phật suốt năm, sao vẫn phiền não? Câu trả lời rất đơn giản, bởi vì tụng kinh là ở miệng, nhưng chưa tụng được trong tâm. Lễ Phật là ở thân, nhưng chưa lễ được trong lòng. Khi lời kinh trở thành hơi thở, khi hình Phật trở thành tâm Phật, khi mỗi hành động đều khởi từ tỉnh thức thì lúc ấy, tự độ mới thật sự bắt đầu. Trong kinh Địa Tạng, Đức Phật dạy tâm làm chủ, tâm tạo tác, tâm là nguồn gốc của muôn pháp. Vì vậy, muốn độ mình, không thể tìm ở bên ngoài, mà phải bắt đầu bằng việc hiểu tâm. Hiểu tâm là biết rõ khi nào mình đang giận, khi nào đang thương, khi nào đang luyến ái, khi nào đang sợ hãi. Chỉ cần ta nhận diện được cơn giận, thì cơn giận ấy không còn làm chủ ta nữa. Đó chính là bước đầu của tự độ. Đại chúng thử quán chiếu xem, mỗi lần ta giận ai, lòng ta nóng, hơi thở gấp, thân run rẩy, đó là địa ngục trong chính ta. Địa Tạng Bồ Tát nguyện đi vào địa ngục để cứu chúng sinh. Còn ta, mỗi khi ta làm chủ được cơn giận, là ta đang mở một cánh cửa địa ngục trong tâm để tự cứu mình. Cứu mình khỏi sân hận, khỏi si mê, khỏi oán thù, đó chính là Địa Tạng hạnh trong đời sống hàng ngày. Có người nói, con muốn tu, nhưng hoàn cảnh của con nhiều chướng duyên lắm. Con bận mưu sinh, bận con cái, bận công việc. Nhưng thưa đại chúng, tu không phải là rời bỏ cuộc sống, mà là sống ngay giữa cuộc đời ấy với một tâm sáng. Khi con bận nhưng vẫn giữ được hơi thở bình an, khi giữa những rối ren vẫn giữ được lòng từ, thì đó là tu. Khi ta nấu một bữa cơm bằng tâm biết ơn, khi ta chăm sóc người bệnh bằng lòng thương, khi ta lái xe mà không sân hận, khi ta lắng nghe ai đó thật sâu, đó chính là tự độ. Tự độ không phải là chuyện xa xôi của bậc thánh hiền. Nó là hành trình nhỏ, bắt đầu từ mỗi ngày, mỗi giờ, mỗi niệm. Từng hơi thở chánh niệm là một bước giải thoát. Từng ý niệm thiện khởi lên là một bông sen nở trong tâm. Cứ như thế, từng giây phút tỉnh thức là từng bước Địa Tạng đi trong lòng ta. Địa Tạng Bồ Tát mang danh Địa Tạng, nghĩa là kho tàng sâu như đất, kiên định, nhẫn nại, bao dung. Đất chịu đựng mọi thứ người ta đổ rác, đất không giận, người ta gieo hạt, đất không tự mãi. Đất chỉ im lặng, ôm trọn tất cả, và từ trong lòng đất, hoa trái sinh sôi. Tự độ cũng vậy. Khi ta chịu ôm trọn những gì đến với mình, không trốn tránh, không oán hờn, mà chuyển hóa bằng hiểu biết và từ bi, chính khi ấy, đất tâm ta bắt đầu phì nhiêu, hạt giống trí tuệ nảy mầm. Người xưa nói, biết mình là giác ngộ, quên mình là mê lầm. Bao nhiêu khổ đau trên đời đều bắt nguồn từ một chữ ngã, vì thấy có ta, nên mới có hơn thua, được mất, phải trái. Khi ta thấy ta là tất cả, thì tự độ chính là phá tan bức tường của cái ta ấy. Và khi tường tan, mọi ranh giới giữa ta và người biến mất,
tâm ta mở ra, thì ánh sáng từ bi bắt đầu chiếu khắp, đó chính là khởi điểm của độ tha. Đại chúng hãy thử nhìn lại, bao lần ta khổ, không phải vì ai làm gì ta, mà vì ta bám chặt vào một ý niệm, tôi đúng. Một khi ta chịu buông, khổ liền tan. Một khi ta biết lắng nghe thay vì tranh cãi, lòng liền an. Một khi ta nhìn thấy nơi người khác cũng có phần khổ như mình, ta liền khởi lòng thương. Khi đó, ta không còn thấy họ sai nữa, mà chỉ thấy họ đang đau. Và khi lòng từ khởi lên, tự độ đã thành tựu, vì chính lòng từ ấy là cửa mở vào niết bàn. Cho nên, tự độ không phải là chạy trốn khổ đau, mà là hiểu khổ đau. Không phải là tìm bình an ở nơi khác, mà là nhận ra bình an vốn sẵn trong mình. Cũng như hoa sen mọc trong bùn, nhưng không bị bùn làm ô uế, người tu giữa đời cũng vậy. Khi tâm sáng, thì dù sống giữa chợ đời, ta vẫn là người hành Bồ Tát hạnh. Hãy nhớ rằng, Địa Tạng Bồ Tát không đợi địa ngục sạch mới xuống, mà chính vì địa ngục chưa sạch nên Ngài mới phát nguyện đi vào. Cũng thế, ta không đợi đời hết khổ mới tu, mà chính vì đời còn khổ, nên ta phải tu, để đem an lạc đến cho mình và cho người. Nếu trong giây phút này, đại chúng đang khởi lên một niệm muốn sửa mình, muốn sống hiền hơn, muốn nói lời dễ thương hơn, muốn biết ơn hơn, thì xin biết rằng, Địa Tạng Bồ Tát đang ở trong quý vị. Mỗi tâm thiện là một ngọn nến nhỏ thắp sáng địa ngục nội tâm, và khi có đủ ngọn nến, bóng tối sẽ tan dần. Đó là tự độ, mà cũng chính là khởi đầu của độ tha. Nếu bạn muốn cùng tôi đi tiếp con đường này, xin hãy chia sẻ video và đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, để mỗi ngày ta lại cùng nhau bước thêm một bước nhỏ trên con đường giác ngộ. Con đường của hiểu, của thương và của an lạc chân thật. Phần 3. Độ tha, ánh sáng của tự độ lan ra thế giới. Đại chúng thân mến, khi tự độ đã chín muồi, khi tâm đã vững như đất, thì ánh sáng từ bi sẽ tự nhiên tỏa ra. Giống như ngọn đèn, không cần cố chiếu sáng, chỉ cần chính nó sáng lên, thì bóng tối xung quanh liền tan. Độ tha không phải là hành động của cái ta muốn làm ơn cho người khác, mà là sự lan tỏa tự nhiên của tâm đã an tịnh, của trí tuệ đã mở. Khi ta còn khổ, thì ta dễ thấy khổ của người khác như gánh nặng. Nhưng khi ta an, ta sẽ thấy khổ của người khác là lời mời gọi tình thương. Độ tha không chỉ là cho người khác cơm ăn, áo mặc, mà là giúp họ tìm lại ánh sáng trong chính mình. Người cho vật chất chỉ giúp người khác trong chốc lát, người trao hiểu biết và từ bi, giúp người khác cả đời. Bồ Tát Địa Tạng không ban phước như người bố thí, mà dạy chúng sinh nhận ra nơi tâm mình vốn có Phật tánh. Chính vì thế, Ngài không chỉ cứu người thoát khổ trong giây lát, mà dẫn họ ra khỏi vòng khổ mãi mãi. Độ tha của Ngài không phải là cứu vớt, mà là đánh thức. Ngài đi vào địa ngục, không phải để gánh thay tội lỗi, mà để khơi sáng nơi bóng tối vô minh. Một người đã tự độ, thì lời nói của họ mang năng lượng chữa lành. Ánh mắt của họ có thể khiến người khác lắng dịu. Một cử chỉ nhỏ, một nụ cười hiền cũng có thể làm tan một phiền não. Độ tha không đòi hỏi quyền năng, mà cần tấm lòng chân thật. Một bà mẹ hiền, một người cha từ ái, một người bạn biết lắng nghe, tất cả đều đang hành hạnh độ tha. Đại chúng hãy thử nhìn quanh, biết bao người sống bên cạnh ta đang khổ, nhưng họ giấu kín. Một lời an ủi đúng lúc, một sự lắng nghe trọn vẹn, đôi khi quý hơn cả trăm bài kinh. Vì vậy, độ tha không chỉ dành cho bậc Bồ Tát, đó là bổn phận tự nhiên của mỗi con người đã biết thương. Khi ta biết chia sẻ an lành mình đang có, thì ngay khi ấy, ta đã là cánh tay nối dài của Địa Tạng Bồ Tát. Trong kinh có kể rằng, có vị cư sĩ mỗi ngày đều quỳ trước tượng Địa Tạng, cầu nguyện được cứu khổ. Một hôm, Ngài hiện ra và nói, con muốn ta cứu, nhưng con không chịu cứu ai. Làm sao ta có thể đến gần con được? Cư sĩ hỏi, con chỉ là người phàm, làm sao cứu ai? Ngài đáp, hãy bắt đầu bằng cách không làm khổ người khác, rồi dần dần, hãy làm cho họ bớt khổ. Từ hôm đó, người cư sĩ ấy không còn chỉ tụng kinh, mà bắt đầu mỉm cười với người quanh mình, giúp đỡ ai cần, khuyên ai đang buồn. Một năm sau, chính ông nói, con đã không còn cầu Địa Tạng cứu nữa, vì con thấy Địa Tạng ở trong lòng con rồi. Đó chính là độ tha. Khi ta thấy khổ của người khác như khổ của chính mình, thì ranh giới giữa tự độ và độ tha tan biến. Lúc đó, hành động giúp người không còn là nghĩa vụ,
mà là niềm vui tự nhiên, giống như hoa tỏa hương, nước chảy xuống thấp, mặt trời chiếu sáng, đó là bản chất của sự giác ngộ. Nhiều người nghĩ độ tha là làm việc lớn, xây chùa, in kinh, cứu hàng nghìn người. Nhưng đôi khi, độ tha chỉ là biết kiềm lời khi ai đó nóng giận, biết nở nụ cười khi người khác căng thẳng, biết lắng nghe khi ai đó cần được nghe. Độ tha không nằm ở quy mô, mà ở tâm ý. Một hạt thiện nhỏ, nếu gieo bằng lòng thành, cũng có thể lan thành rừng công đức. Đại chúng thử nghĩ, nếu mỗi người trong đời chỉ cần làm cho một người khác bớt khổ, thì thế giới này sẽ khác biết bao. Địa Tạng Bồ Tát đi vào địa ngục không chỉ vì Ngài lớn, mà vì Ngài không sợ. Còn ta, nếu dám đi vào địa ngục nhỏ trong cuộc đời, những nơi có người đang tuyệt vọng, đang cần tình thương, thì chính ta cũng đang bước theo dấu chân Ngài. Độ tha không có nghĩa là phải gánh hết khổ cho người khác, mà là giúp họ thấy được con đường tự đi ra khỏi khổ. Cứu một người không phải bằng cách bơi thay họ, mà là giúp họ biết bơi. Giúp ai đó không phải là làm thay, mà là khơi lại trong họ niềm tin rằng họ có thể. Bồ Tát Địa Tạng nguyện cứu tất cả chúng sinh, nhưng Ngài không làm thay nghiệp cho ai. Ngài chỉ dùng lòng từ để chuyển hóa nghiệp trong tâm người ấy. Đó là trí tuệ lớn lao nhất của độ tha, không dính mắc vào kết quả, chỉ chuyên tâm gieo nhân lành. Nếu đại chúng muốn biết mình đã thật sự hiểu độ tha chưa, hãy nhìn vào lòng mình sau khi giúp người khác. Nếu còn thấy tôi vừa làm việc tốt, thì độ tha ấy vẫn còn bóng của ngã. Còn nếu lòng nhẹ, hân hoan, không vướng bận, thì đó là từ bi chân thật. Khi lòng ta thanh thản sau mỗi việc thiện, là ta đang độ người mà không rời tự độ. Độ tha cũng chính là một hình thức tu, bởi mỗi lần ta giúp người là ta học thêm một bài học về khiêm nhường, nhẫn nại và vô ngã. Mỗi khi ta đối diện với khổ đau của người khác, ta soi lại chính mình. Độ người cũng là độ mình khỏi vô cảm, khỏi ích kỷ, khỏi sự tách biệt. Như vậy, tự độ và độ tha không phải hai hành trình tách rời, mà là hai nhịp thở của cùng một sinh mệnh. Khi ta hít vào để tỉnh thức, đó là tự độ. Khi ta thở ra để ban giải tình thương, đó là độ tha. Cứ hít vào, thở ra như thế, ta đang sống bằng hơi thở của Địa Tạng Bồ Tát. Đại chúng thân mến, nếu ai đó hỏi tu để làm gì, hãy mỉm cười và nói tu để thương. Vì khi thương sâu, ta không còn khổ. Khi hiểu sâu, ta không còn giận. Độ tha không chỉ làm cho người khác bớt khổ, mà còn khiến lòng ta nhẹ nhàng. Khi ta cho đi, lòng ta mở ra. Khi lòng mở, ánh sáng đi vào. Và khi ánh sáng ấy lan tỏa, khắp cõi u minh cũng được soi rọi. Đó chính là công đức vô lượng của hạnh độ tha. Nếu trong giây phút này, đại chúng cảm nhận được một niềm ấm áp nào đó đang lan trong lòng, xin hãy giữ lấy. Đó là hạt giống địa tạng trong chính quý vị đang nảy nở. Và nếu quý vị muốn nuôi lớn hạt giống ấy, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, để mỗi pháp thoại là một dòng suối tưới tẩm thêm cho mảnh đất tâm của chúng ta, để từ đó hoa trí tuệ và từ bi cùng nở giữa đời. Phần 4. Tự độ và độ tha, hai dòng sông hợp về một biển tâm. Đại chúng thân mến, chúng ta đã cùng đi qua hành trình của tự độ, quay về soi sáng chính mình, và độ tha, mở lòng lan tỏa tình thương. Nhưng đến đây, có lẽ quý vị sẽ nhận ra, hai con đường ấy vốn không hề tách rời. Giống như hai dòng sông chảy về một biển lớn, tự độ và độ tha cuối cùng cũng hòa làm một, tan trong đại dương của tâm vô ngã. Trong kinh có câu, nhất thiết chư pháp, duy tâm sở tạo. Tự độ là chuyển tâm, độ tha cũng là chuyển tâm. Khi tâm ta sáng, thế giới liền sáng. Khi tâm ta hẹp, thế giới liền tối. Vì vậy, việc độ người không phải là đi đâu xa, mà là mở rộng lòng mình để ôm trọn thế giới. Khi ta hiểu người khác như hiểu chính mình, khi ta thương người khác như thương chính mình, thì tự độ và độ tha đã hợp thành một. Địa Tạng Bồ Tát chính là biểu tượng của sự hợp nhất ấy. Ngài đi khắp 6 cõi, không nơi nào không đến, nhưng tâm vẫn bất động như núi. Đó là tự độ trong độ tha. Ngài lắng nghe mọi tiếng khổ, nhưng không vướng vào khổ. Đó là độ tha trong tự độ. Giữa muôn vạn âm thanh, Ngài vẫn nghe được tiếng gốc của chúng sinh, tiếng gọi về bản tâm thanh tịnh. Và chính nơi ấy, hai dòng sông tự độ, độ tha giao hòa, trở thành một biển lớn của lòng từ vô lượng. Đại chúng có để ý không? Khi ta giúp ai đó một điều, người được giúp có thể mỉm cười, nhưng chính ta cũng thấy lòng nhẹ. Niềm vui ấy không đến từ sự được cảm ơn,
mà từ chính cảm giác rằng mình vừa sống đúng với bản thể sáng ngời của mình. Lúc đó, ta và người không còn hai. Niềm vui của người là niềm vui của ta. Sự an lành của ta chính là sự an lành của người. Đó chính là cảnh giới tự tha bất nhị, không còn chia ranh giới giữa người độ và kẻ được độ. Có người hỏi, nếu không còn người độ, không còn kẻ được độ, thì còn gọi là độ gì nữa? Câu hỏi ấy nghe ra có vẻ nghịch lý, nhưng chính là mấu chốt của đạo. Khi không còn ai để độ, thì độ mới viên mãn. Vì khi ấy, lòng từ đã vô điều kiện, không còn vướng mắc, không còn tính toán, cũng như ngọn nến, không cần biết ai đang hưởng ánh sáng của nó chỉ đơn giản là tỏa sáng. Đó là độ tha rốt ráo. Một người tu hành đến chỗ ấy, dù nói hay im, đi hay đứng, đều là độ. Họ không cố cứu ai, nhưng sự hiện diện của họ đã là cứu. Bởi vì tâm họ trong suốt như gương, ai đến gần cũng tự thấy mình trong đó. Người ấy không còn hành độ tha, mà chính là độ tha. Không còn thực hành tự độ, mà chính là tự độ. Địa Tạng Bồ Tát nguyện ở mãi trong địa ngục cho đến khi chúng sinh được độ hết. Nhưng đại chúng có biết chăng, chính địa ngục ấy không nằm ở đâu xa, mà ở ngay trong lòng mỗi chúng sinh khi tâm họ bị giam cầm bởi vô minh, sân hận và si mê. Và khi ta mở được một niệm từ bi, một niệm hiểu biết, thì địa ngục trong ta liền tan. Lúc ấy, không phải chỉ ta được giải thoát, mà tất cả cũng được giải thoát cùng ta. Đó là độ tha trọn vẹn trong tự độ. Hãy thử nhìn lại cuộc đời mình, bao lần ta giúp người khác, nhưng sau đó thấy buồn, thấy bị phụ bạc, thấy không được ghi nhận. Đó là vì ta vẫn còn cái ta trong khi giúp, độ như vậy chưa trọn. Nhưng khi ta giúp mà lòng không vướng, khi ta thương mà không đòi hỏi, khi ta cho mà quên rằng mình đã cho, thì đó là độ thật sự. Lúc ấy, chính ta là Địa Tạng. Đại chúng thân mến, tự độ và độ tha không phải là hai nhiệm vụ, mà là hai hơi thở của cùng một sinh mạng tâm linh. Mỗi khi ta tĩnh lặng nhìn lại chính mình, ta đang tự độ. Mỗi khi ta mở lòng ra với người khác, ta đang độ tha. Và mỗi khi ta biết dừng lại giữa dòng đời để thở, để mỉm cười, để nói một lời hiền lành, thì cả hai đều đang cùng hiện diện. Hạnh Địa Tạng không xa, không huyền bí. Nó nằm trong từng giây phút biết sống tử tế, biết yêu thương, biết buông bỏ. Khi ta sống như vậy, ta không cần phải đợi kiếp sau để thành Bồ Tát, ta đã là Bồ Tát ngay trong đời này. Cho nên, đừng nghĩ tự độ là tu trong chùa, còn độ tha là việc của bậc thánh. Ngay trong đời sống hôm nay, giữa phố phường ồn ào, nếu ta giữ được một niệm từ, một tâm sáng, một hành động thiện, là ta đang thực hành hạnh nguyện Địa Tạng rồi. Đại chúng, nếu trong giờ phút này ta cảm thấy lòng mình an, hơi thở mình nhẹ, thì xin hãy biết rằng Bồ Tát đang hiện trong tâm ta. Ngài chưa bao giờ rời xa. Ngài ở trong từng ý niệm thiện lành, trong từng giọt nước mắt cảm thông, trong từng nụ cười bao dung. Địa Tạng không ở đâu xa, Ngài chính là khả năng yêu thương vô hạn trong ta, là ngọn đèn soi sáng những góc tối của chính tâm mình và của thế gian. Khi ta hiểu được như vậy, thì không còn câu hỏi làm sao để tự độ, làm sao để độ tha, vì cả hai đều chỉ là một việc, giữ cho tâm mình sáng và để ánh sáng ấy soi khắp muôn nơi. Nếu trong lòng quý vị đang trỗi dậy một niềm cảm hứng, một ước nguyện muốn sống thiện, muốn đem bình an đến cho người khác, thì xin đừng để ngọn lửa ấy tắt. Hãy cùng tôi tiếp tục nuôi dưỡng nó bằng cách gieo thêm từng nhân lành, từng lời lành, từng hành động thiện. Và nếu quý vị muốn cùng nhau tiếp bước trên con đường của Bồ Tát Địa Tạng, xin hãy nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, để chúng ta cùng nhau đi tiếp con đường ấy, nối dài hạnh nguyện của Ngài trong từng hơi thở của đời sống này. Phần 5. Kết pháp thoại. Khi tâm ta sáng, muôn loài cùng sáng. Đại chúng thân mến, chúng ta đã cùng đi qua một hành trình dài từ lúc khởi niệm tự độ đến khi mở rộng lòng để độ tha, rồi nhận ra rằng hai con đường ấy vốn không hề tách biệt. Mỗi bước trên hành trình này là một nhịp thở của tình thương, một âm vang của trí tuệ, một lời mời gọi quay về với bản tâm thuần khiết nhất. Địa Tạng Bồ Tát từng phát nguyện rằng, địa ngục vị không, thệ bất thành Phật, chúng sinh độ tận, phương chứng Bồ Đề. Lời nguyện ấy không chỉ là của riêng Ngài, mà cũng là tiếng vọng trong sâu thẳm tâm mỗi người. Bởi ai trong chúng ta cũng mang trong mình một phần hạt giống Địa Tạng, hạt giống của sự nhẫn nại, của lòng từ, của sức mạnh đi vào bóng tối mà không sợ hãi. Nếu một ngày, quý vị thấy lòng mình mệt mỏi,
thấy thế gian nhiều khổ đau, xin hãy nhớ, trong mỗi khổ đau ấy, có một cánh cửa để trở về với chính mình. Mỗi nghịch cảnh, mỗi tổn thương, mỗi lần gục ngã đều là tiếng gọi của Địa Tạng đang nhắc ta quay lại nhìn vào tâm mình để thấy ánh sáng chưa bao giờ tắt. Khi ta hiểu tự độ, ta học cách không để sóng gió bên ngoài cuốn đi bình an bên trong. Khi ta hiểu độ tha, ta học cách không để nỗi khổ của người khác làm ta quay mặt đi. Và khi ta thấy được cả hai cùng là một, ta bước vào dòng sống của Bồ Tát nhẹ như mây, sáng như trăng. Không còn ai để cứu, không còn ai cần được cứu, chỉ còn tình thương vô lượng đang chảy mãi. Đại chúng, đời người vô thường như giọt sương trên đầu ngọn cỏ, sáng sớm long lanh, trưa đã tan mất. Thân này cũng vậy, nhưng có một thứ không tan, đó là tâm nguyện của người biết thương, biết hiểu, biết sống cho người khác. Đó chính là hạnh nguyện của Địa Tạng, là ngọn lửa bất diệt giữa đêm dài nhân thế. Nếu mỗi chúng ta, trong cuộc sống hàng ngày, chỉ cần giữ một niệm lành, nói một lời lành, làm một việc thiện thì cả thế giới này đã khác. Một nụ cười hiền lành nơi khuôn mặt ta có thể làm dịu lòng một người đang khổ. Một lời cảm thông từ ta có thể cứu ai đó khỏi tuyệt vọng. Đó là độ tha trong từng hơi thở và cũng là tự độ trong từng khoảnh khắc. Chúng ta thường nghĩ muốn tu phải xa đời, phải vào núi rừng, phải rời bỏ tất cả. Nhưng Địa Tạng Bồ Tát dạy rằng hãy đi vào địa ngục mà không bị địa ngục trói. Nghĩa là giữa đời này, giữa chợ, giữa bụi, giữa tiếng cười và nước mắt, nếu ta giữ được một tâm không động, một lòng từ không lay, thì đó chính là đạo, đó chính là giải thoát. Hãy nhớ, không ai có thể cứu ta ngoài chính tâm ta. Và không ai có thể cứu được người khác nếu chưa từng quay về soi sáng chính mình. Cho nên, hạnh Địa Tạng không chỉ là cứu người khác, mà còn là cứu lấy bản tâm mình để không còn lạc trong vô minh, không còn bị trói bởi sân si, không còn khổ vì ảo tưởng. Khi ấy, ta độ được mình và độ được người cùng một lúc. Đại chúng, nếu ngay lúc này quý vị cảm thấy một làn sóng bình an lan nhẹ trong lòng, xin hãy giữ lấy. Đừng để nó trôi qua như gió. Hãy nuôi dưỡng nó bằng từng suy nghĩ hiền, từng hành động thiện. Đó là cách ta tiếp nối hạnh nguyện Địa Tạng. Và nếu trong lòng quý vị khởi lên một niềm cảm động, một ước nguyện muốn hiểu thêm, muốn nghe thêm, muốn đi sâu hơn vào con đường của Bồ Tát, xin hãy cùng tôi, cùng chúng ta, bước thêm một bước nữa trên con đường nhân duyên này. Hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên không phải chỉ để nghe thêm một bài pháp, mà để cùng nhau vun trồng một mảnh đất tâm lành, nơi mỗi lời chia sẻ đều là một hạt giống của trí tuệ, của thương yêu, của tỉnh thức. Mỗi lần quý vị lắng nghe là một lần gieo duyên với Địa Tạng, gieo duyên với con đường sáng. Bởi vì một người tỉnh, muôn người bớt mê. Một người hiểu, muôn người bớt khổ. Một người thương, muôn người cùng an. Nguyện cho đại chúng trong giờ phút này, tâm được an lành, thân được nhẹ nhàng, trí được sáng suốt. Nguyện ánh sáng Địa Tạng luôn chiếu soi trong lòng mỗi người, để dù đi giữa bóng tối trần gian, ta vẫn thấy con đường sáng, con đường của tự độ, của độ tha, của tình thương vô lượng, của tâm Bồ Tát không cùng tận. Nam mô Đại nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.